Số ca mắc COVID-19 mới trải rộng 50 tỉnh thành, nhiều F0 cộng đồng. Ngày 29 tháng 10, Bộ Y tế cho biết, trong 4.889 ca mắc COVID-19 được ghi nhận ở 50 tỉnh thành, có 2.305 F0 cộng đồng. Thành phố Hồ Chí Minh trong ngày ghi nhận 977 ca, Hà Nội 37 ca, với một thị trấn chuyển màu đỏ. Tính từ 16 giờ ngày 28 tháng 10 đến 16 giờ ngày 29 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.899 ca nhiễm mới, trong đó 10 ca nhập cảnh và 4.889 ca ghi nhận trong nước, tăng 13 ca so với ngày trước đó tại 50 tỉnh, thành phố. Có 2.305 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 977, Bình Dương, 697, Đồng Nai, 697, Bạc Liêu, 398, An Giang, 320, Kiên Giang, 249, Tây Ninh, 180, Sóc Trăng, 151, Cần Thơ, 101, Long An, 91, Đắk Lắk, 90, Tiền Giang, 75, Bình Thuận, 68, Cà Mau, 65, Gia Lai, 61, Đồng Tháp, 60, Hà Giang, 60, Trà Vinh, 59, Phú Thọ, 46, Hậu Giang, 42, Quảng Nam, 38, Vĩnh Long, 37, Hà Nội, 37, Bến Tre, 34, Quảng Bình, 32, Khánh Hòa, 30, Nghệ An, 25, Bình Phước, 20, Bình Định, 17, Thừa Thiên Huế, 17, Thanh Hóa, 16, Nam Định, 14, Hà Nam, 13, Bắc Giang, 12, Kon Tum, 12, Bắc Ninh, 7, Quảng Ngãi, 7, Quảng Ninh, 6, Đắk Nông, 6, Thái Bình, 4, Phú Yên, 3, Ninh Bình, 3, Đà Nẵng, 2, Hải Phòng, 2, Hải Dương, 2, Lâm Đồng, 2, Hưng Yên, 1, Hà Tĩnh, 1, Vĩnh Phúc, 1, Sơn La, 1. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 910.376 ca nhiễm, đứng thứ 40 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 152 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 9.243 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 905.558 ca. Trong đó có 813.315 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 13 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Hòa Bình, Bắc Kạn, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh, 430.059, Bình Dương, 231.721, Đồng Nai, 64.412, Long An, 34.632, Tiền Giang, 16.199. Về tình hình điều trị, trong ngày có 2.169 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 816.132 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.990 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ, 1.969, thở oxy dòng cao HFNC, 587, thở máy không xâm lấn, 103, thở máy xâm lấn, 312, ECMO, 19. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 28 tháng 10 đến 17 giờ 30 phút ngày 29 tháng 10 ghi nhận 56 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 32, Bình Dương, 6, Bạc Liêu, 5, Đồng Nai, 4, Tiền Giang, 2, Sóc Trăng, 2, Bà Rịa, Vũng Tàu, 1, Khánh Hòa, 1, Quảng Ngãi, 1, Kiên Giang, 1, Lâm Đồng, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 60 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 21.966 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 29 tháng 10 có 1.712.435 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 78.940.403 liều, trong đó tiêm một mũi là 55.578.783 liều, tiêm mũi 2 là 23.361.620 liều. Từ tháng 11, Việt Nam cũng triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên toàn quốc.